为彻底解决金彦宗和木兰谷对晋级至斗皇做最后的准备。一言不合之下，美杜莎与灰袍人大打出手，值得信任的同伴。Thời gian qua đi, ở trên không trung, thân ảnh Tiêu Viêm cùng Mỹ Độ Toa và Tử Nghiên rất nhanh đã liền hướng về phía xa xa, bay vút đi. Sau đó, trong màn đêm, khi ba người Tiêu Viêm gần tới, thì Tiểu Y Tiên cũng đã chờ sẵn. Thấy Tiêu Viêm, nàng khẽ mỉm cười rồi đi về phía trước dẫn đường. Thời gian trôi qua, trong màn đêm, 4 thân ảnh từ từ đáp xuống mặt đất, rất nhanh đã có mặt ở tại Thiên Độc Thành. Sau đó, theo sự hướng dẫn của Tiểu Y Tiên, tất cả mọi người liền chậm rãi tiến vào bên trong nơi tòa nhà lớn nhất tọa lạc. Bên trong căn phòng lớn, Tiểu Y Tiên rất nhanh đã xuất hiện ở vị trí trung tâm. Sau đó, khi được Tiêu Viêm hỏi về hồn điện, nàng cũng kể lần lượt. Còn nhớ ngày hôm đó, khi mình vừa trở về sau cuộc đại chiến với Gia Mã Đế Quốc, tên gia hỏa của hồn điện đã liền xuất hiện, thanh âm vang lên nói: Độc tông chủ, ngay cả một tên Tiêu Viêm cũng không bắt được. Bổn tông hành sự tự biết chừng mực, không cần hồn điện can thiệp. Người muốn đích thân nếm thử độc tông của ta sao? Thiên độc nữ, hồn điện ta vô cùng thất vọng với ngươi. Nha đầu, ta nhất định sẽ khiến ngươi phải hối hận. Lời vừa dứt, phụ hộ pháp cũng rời đi. Âm thầm theo sau nàng phát hiện bóng đen kia hướng về phía xa, nơi Vạn Hạp Môn tọa lạc. Nghe đến đây, Tiêu Viêm trầm ngâm một hồi, sau đó thanh âm vang lên nói: Thực lực của Vạn Hạp Môn như thế nào? So với ta sẽ không thấp hơn. Nếu như ba người chúng ta cùng liên thủ, có lẽ có thể giữ chân hắn lại. Ba người chúng ta đối phó với cường giả hồn điện cũng không phải là vấn đề. Tuy nhiên, rất có thể Vạn Hạp Môn sẽ nhúng tay vào. Bởi vậy, nhân lúc Vạn Hạp Môn còn chưa bắt đầu động thủ, chúng ta sẽ thanh trừ bọn họ. Lão gia hỏa Vạn Hạp Môn kia thực lực ra sao? Ước chừng Tam Tinh Đấu Tông. Lão gia hỏa kia hẳn được gọi là Hạt Tất Nham phải không? Ngươi nhận biết hắn? Khi trước đã từng giao thủ qua, không ngờ hắn vẫn còn sống. Nghe Mỹ Độ Toa nói vậy, Tiêu Viêm cùng Tiểu Y Tiên khá bất ngờ. Trầm ngâm một hồi, thanh âm Tiêu Viêm vang lên nói: Một khi đã như vậy, ngày mai chúng ta cùng nhau động thủ. Bên trong độc tông cũng sẵn sàng, tùy thời đều có thể hành động. Thời gian cứ thế qua đi, khi bình minh ló dạng, lấy Tiểu Y Tiên dẫn đầu, người của độc tông rất nhanh đã phóng đi. Sau đó, chỉ trong khoảng thời gian ngắn phi hành, tất cả đã liền có mặt ở tại địa phận ngọn núi cao nơi Vạn Hạp Môn tọa lạc. Cảm giác được những luồng khí thế mạnh mẽ đang lao đến, tên thủ lĩnh dẫn đầu cường giả của Vạn Hạp Môn cũng liền phóng ra bên ngoài. Lúc này, hai bên ở hai thế đối lập, nhìn về phía trước, thanh âm Tiểu Y Tiên rất nhanh đã vang lên nói: Hà Sơn, dựa vào độc vân trận, ngươi có thể ngăn cản độc tông ta sao? Độc tông chủ khẩu khí quả nhiên không nhỏ. Hạt Tất Nham đâu, cũng nên kêu lão gia hỏa đó ra đi. Nhắc đến tông chủ của Vạn Hạp Môn sao, ngươi còn chưa xứng. Nghe vậy, Tiểu Y Tiên hử lạnh, trên người nàng một luồng ánh sáng màu tím tỏa ra, sau đó bao phủ toàn bộ nơi này lại. Thấy vậy, lấy Vạn Hạt Sơn dẫn đầu, đám cường giả của Vạn Hạp Môn cũng khẽ động, sau đó xếp thành trận hình, một luồng đấu khí màu xanh tỏa sáng. Trong tích tắc, khi trận hình kết thành, cũng là lúc Tiểu Y Tiên động thân, nhất thời công kích đã liền hướng về phía trước đánh tới. Phía bên kia, Vạn Hạt Sơn cũng động thân, mượn lực lượng của trận pháp, công kích cũng liền đánh ra, cùng Tiểu Y Tiên va chạm. Sau đó chưa dừng lại, công kích của hắn ta như lưỡi dao sắc bén đã liền hướng về phía Tiểu Y Tiên và đánh tới. Rất nhanh, khi công kích đánh vào, Tiểu Y Tiên đã dễ dàng phá tan và hóa giải công kích. Sau đó, thân ảnh nàng liền hiện ra. Nhìn thấy thủ đoạn với thanh thế bất phàm này của Tiểu Y Tiên, đám người Hạt Sơn sắc mặt đều trầm xuống. Tuy nhiên, ở phía sau bọn họ, một luồng ánh sáng quỷ dị cũng rất nhanh đã xuất hiện, đó chính là tông chủ của Vạn Hạp Môn. Thấy tông chủ xuất hiện, đám người Vạn Hạt Sơn phía sau rất nhanh đã liền cung kính hành lễ, còn Tiểu Y Tiên sắc mặt nàng cũng liền biến đổi. Ở phía xa, nhìn thấy hắn ta, thanh âm Tiêu Viêm vang lên nói: Người này chắc hẳn là Hạt Tất Nham, cường giả đấu tông của Vạn Hạp Môn. Không ngờ tên gia hỏa này tiến bộ nhanh như thế, có thể đột phá ngũ tinh đấu tông. Nghe tới đây, Tiêu Viêm có chút trầm ngâm, anh ấy hiểu chính mình cần phải gia tăng thực lực. Sau trận chiến này, anh ấy quyết định sẽ rời đi. Theo ánh mắt Tiêu Viêm nhìn về phía xa, ở tại trung tâm cuộc chiến, nhìn Tiểu Y Tiên, thanh âm Hạt Tất Nham đã vang lên nói: Người trẻ tuổi quả nhiên liều mạng, hôm nay ta sẽ sửa độc tông thành Vạn Hạp Môn. Muốn thôn tính độc tông ta, còn cần phải xem ngươi có thực lực này không đã. Độc tông ngũ lão, thiết trận, Hạt Tất Nham giao cho ta. Nghe được tiếng quát của Tiểu Y Tiên, tất cả cũng liền hành động. Nhất thời, trận hình đã được bố trí ngay lập tức. Sau đó, cường giả của hai bên trực tiếp lao vào giao chiến hết sức ác liệt, giữa không trung, công kích kinh khủng không ngừng bạo phát. Đến đây thì hết tập 70/5 đấu phá thương khung. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.